Ông tơ bà Nguyệt sẽ duyên cho đôi vợ chồng trọn đời bên nhau. Cau trầu quả cưới đơn sơ, thiêng liêng duyên tình muôn vàn thủy chung. Ngày vui hai họ gần xa, chung cho hạnh phúc vợ chồng đẹp đôi. Chung nhau nặng nghĩa phu thê, chung nhau nồng ấm yêu ngày thành hôn. Có một người yêu mãi một người, mừng ngày thành hôn. Có nụ cười chia sẻ nụ cười, mừng ngày thành hôn. Có một người yêu mãi một người, mừng ngày thành hôn. Có nụ cười chia sẻ nụ cười. Ông tơ bà Nguyệt sẽ duyên cho đôi vợ chồng trọn đời bên nhau. Cau trầu quả cưới đơn sơ, thiêng liêng duyên tình muôn vàn thủy chung. Ngày vui hai họ gần xa, chung cho hạnh phúc vợ chồng đẹp đôi. Chung nhau nặng nghĩa phu thê, chung nhau nồng ấm yêu thương. Ngày thành hôn có một người yêu mãi một người, mừng ngày thành hôn có nụ cười chia sẻ nụ cười, mừng ngày thành hôn có một người yêu mãi một người, mừng ngày thành hôn có nụ cười chia sẻ. Một lá trời
quan họ lục ngoại bốn bên. Câu ca dao của người xưa có nói rằng gần gì chẳng gắn thiên cho, xa xôi cách mấy lần đò cũng đi. Vâng, cũng chỉ bởi vì cái tình yêu tình duyên của tuổi trẻ hai cháu Trường và Phượng mà gia đình ông Chiến và Thủy có sắm sửa đầy đủ lễ vật, chọn ngày lành tháng tốt cùng với phái đoàn của quan họ nhà trai tiến lễ. Chúng tôi xuất phát từ tổ dân phố số 7, La Sĩ, phường Cái Lương của đất Lụa Hà Đông, thành phố Hà Nội, vượt qua gần 40 cây số để đến miền quê Hương Cố Đô, Mê Linh, một nơi được gọi là địa linh nhân kiệt, nơi mà hai bà Trưng đã dựng vờ khởi nghĩa, đánh đuổi quân xâm lược phương Bắc ra khỏi bờ cõi để giữ gìn đất nước. Một miền quê hương yên bình, giàu đẹp, yêu người, mến khách, và điểm dừng cuối cùng của quan họ nhà trai chúng tôi là gia đình ông Thanh và bà Hằng, và là quan họ nhà gái. Và câu ca dao của người xưa có nói rằng trải qua tháng đời ngày chờ, niềm vui song sắc bây giờ là đây, trà thơm quả khói hương bay, đôi bên hai họ chung tay vui mừng. Và hôm nay là ngày vui mừng, tôi xin phép được thay mặt cho quan họ nhà trai kính chúc các cụ, các bà, các vị đại biểu và toàn thể hai con họ mạnh khỏe. Và cho tôi gửi đến quan họ nhà gái một lời chào trân trọng nhất. Tôi cũng xin phép giới thiệu các thành phần của đại diện quan họ nhà trai có mặt trong buổi hôm nay. Xin trân trọng giới thiệu có cụ Tiến là mẹ của ông Chiến, cháu Trường gọi là bà Lội. Có cụ Tới và ông Toàn là chú ruột của ông Chiến mà cháu Trường gọi là ông trẻ. Có cụ Lớn và bà Hoàng là cô ruột của cháu Trường, cũng xin phép mời. Và bà Dương cũng là bà trẻ trong họ. Vâng, bà Mạnh là di ruột của bà Thủy cũng mặt. Vâng, và con ông Long cũng là ông trẻ của trong họ. Ông Thành cũng là ông trẻ của trong họ. Ông Sĩ cũng là ông trẻ của trong họ. Vâng, và tôi xin phép giới thiệu ngắn gọn một chút nữa, còn toàn thể các bà đây đều là cô dì chú bác cậu vợ họ hàng lộ ngoài có mặt đầy đủ. Đầy đủ. Dù ai cho bạc cho vàng không bằng hai họ cho chàng pháo tay, xin một chàng pháo tay thật lớn để cổ vũ, để chúc mừng. Vâng, nếu không giới thiệu thì thiếu sót của tôi thật lớn. Hôm nay là công an giao người xưa còn nói là mẹ chồng là Lâm Văn Phượng, bố chồng như tưởng với tôi. Hôm nay có ông Chiến và bà Thủy là bố mẹ của cháu Trường có mặt. Xin trân trọng kính mời ông đứng lên để chào các cụ. Vâng, đứng lên. Và câu ca dao của người xưa còn nói thêm rằng chim khôn đầu lóc nhà quan, trai khôn tìm vợ, gái ngoan tìm chồng. Trải qua một thời gian hai cháu Trường và Phượng quen biết tìm hiểu, hai cháu đã đem lòng yêu thương nhau. Tình yêu của hai cháu đã sinh sôi lầy lở, đẹp tươi sáng như bức tranh của muôn mùa xuân. Gạt bỏ tất cả những gì còn gọi là hoài nghi để đến với nhau bằng hai tiếng chân thành, khơi trong gạn lục hai cháu đã tìm được hai tiếng đồng tâm mà người xưa thường nói. Đang nguyện hai tiếng đồng tâm, trăm năm thề chẳng ôm cầm phiền ai. Hôm nay trong không khí tưng bừng phấn khởi, chọn được ngày lành tháng tốt, gia đình ông Chiến bà Thủy và con họ nhà trai chúng tôi có tiến lễ với ba cây trầu làm trong chín lễ vật. Để biết rõ nội dung của ba cây trầu làm trong chín lễ vật, tôi xin trân trọng giới thiệu ông Mùi, đại diện của con họ nhà trai, tay lên phát biểu. Xin trân trọng kính mời ông các bà cô dì chú bác nội ngoại bao bề bốn bên của hai gia đình và hai họ nhà trai và nhà gái. Lời đầu tiên tôi xin đại diện cho gia đình ông bà Chiến Thủy cùng các cụ cô các bà vợ ngoại quan họ nhà trai gửi tới gia đình ông bà Thái Hằng cùng các cụ cô các bà nội ngoại ba bề bốn bên của quan họ nhà gái một lời chào trân trọng, lời chúc sức khỏe tốt đẹp, chúc gia đình hạnh phúc an khang thịnh vượng. Vâng, kính thưa các cụ cô các bà, hai cháu Trường và Phượng, các cháu là những người có học thức,
lăn ra ngoài xã hội để làm ăn, và các cháu đã gặp nhau muốn tìm hiểu nhau để xây dựng hạnh phúc gia đình, và đã được tôi bên gia đình ông bà cha mẹ đồng phép cho đồng ý cho phép các cháu tìm hiểu, và tình yêu của các cháu đã đến ngày đơm hoa kết trái, và đã được sự mong muốn các cháu được thành vợ thành chồng, và đã được tôi bên gia đình ông bà cha mẹ quyết định xây dựng hạnh phúc cho các cháu. Và hôm nay gia đình ông Nguyễn Tiến và Thủy cùng quan họ nhà trai chúng tôi đã chọn được ngày mùng 10 là ngày để làm lễ thành hôn cho hai cháu. Hôm nay là ngày tiền thì ngày mà nhà trai dẫn mọi lễ vật đến nhà gái. Tôi xin trân trọng giới thiệu các lễ vật hôm nay có lễ ăn hỏi. Thứ nhất là lễ ăn hỏi, thứ hai là tôi dầu xin ngày cưới, và cái thứ ba là đại lễ của ngày mai. Thì là vừa rồi ông Ngộ có tham khảo với quan họ nhà gái đã cho phép giao tất cả một lần và một lễ, thì là quan họ các cụ của bên nhà gái chấp nhận cho. Thì đầu tiên là cái lễ ăn hỏi, xong là cái tôi dầu xin cưới, là ba là đại lễ của ngày cưới. Tôi xin thêm một phần tí nữa là trân trọng giới thiệu các thành phần ngày hôm nay, vừa rồi là nó còn thiếu một tí, là rất vinh dự cho hai cháu, là có bác của cháu là ông Lê Văn Hồng, trung tướng, cục trưởng cục tư pháp của quân đội đã về hưu, cũng có mặt trong buổi dẫn lễ các cháu ngày hôm nay. Xin các cụ một tràng tay. Xin mời vị đại diện của quan họ nhà gái lên chấp nhận các lễ vật của nhà trai dẫn đến ạ. Kính thưa các cụ, các ông, các bà của hai gia đình bốn họ, ngày hôm nay là ngày rất là tuyệt vời. Trăm năm mới có một ngày mới có một giờ hoàng đạo. Tôi xin trân trọng giới thiệu tôi là ông nội của cháu, và đồng thời xin phúc đáp lại ý kiến của đại diện cho bên gia đình nhà trai. Gia đình nhà gái chúng tôi rất thân hạnh và rất trịnh trọng để đón mời các cụ, ông, các bà, cô, bác, chú, dì, bạn bè, tân quý khách của gia đình nhà trai. Ngày hôm nay là ngày đại lễ, đã có cơi dầu vấn tranh đến để với gia đình nhà gái chúng tôi. Có thể nói rằng kiến hương thạch đà xa nhau, xuyên trời xe lạnh buồn câu tới nhà. Chúc mừng bố đỏ chúng ta phấn khởi toàn kết cha hòa được vui. Hôn trường đỏ rực màu hoa, mừng ngày phúc là ta lấy mình. Phượng sinh phượng đứng một mình, trường ta vô tình trộm ngắm lên chuyên. Xe thơ kết tóc hiển quyên, trăm năm hạnh phúc vững bền chắc son. Hôm nay ngày cưới đôi ta, ngày em sung sướng cũng là ngày anh. Buổi đầu thao thức năm canh, em nguyện giữ hết tuổi xanh cho đời. Tình ta đẹp lắm em ơi, trong cuộc đời này đẹp nhất và hạnh phúc nhất, tức là của người con gái và người con trai, là ngày xây dựng hạnh phúc. Và qua đó tôi xin trân trọng, xin đại diện cho gia đình xin nhận lễ này, và mình kính mời bố của cháu Trường và bố của cháu Hằng ra trao lễ để nhận. Miếng trầu, miếng cau, ngày xưa, chữ tình, chữ duyên, ngày nay, kết chặt bao trăm năm tình đôi lứa, hai họ tình thông ra giờ khăn thiết, sẽ kết dây tơ hồng, đôi lứa nên vợ chồng, son sắc son môi duyên trầu cau, đình đám. Duyên thắm duyên nồng, thuyền đã sang sông, đậu bến huyền ương. Đang đang đình đang, duyên tốt duyên lành, hạnh phúc trăm năm không hề phai úa. Miếng trầu, miếng cau, ngày xưa, chữ tình, chữ duyên, ngày nay. Miếng trầu, miếng cau, ngày xưa chữ tình, chữ duyên, ngày nay.
chén trầu miếng cao. Ngày xưa chữ tình chữ duyên, ngày nay kết chặt vào trăm năm tình đôi lứa. Hai họ tình thông ra giờ khan khít, sẽ kết dây tơ hồng đôi lứa nên vợ chồng, son sắc son môi duyên trèo cao. Tình đang duyên thắm duyên nồng, thiên đã sang sông đậu bến huyên ương. Đình đang duyên tốt duyên lành, hạnh phúc trăm năm không hề phai úa. Miếng trầu miếng cầu, ngày xưa chữ tình chữ duyên, ngày này miếng trầu miếng cầu, ngày xưa chữ tình chữ duyên, ngày nay ha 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 ha. Xem kìa đôi chim trên cành âu yếm nhau muôn đưa khác thường. Anh như con bướm bên hoa đa tình, em ước mơ chuyện chúng mình bước lên xe hoa thân xinh. Ngày quen biết lòng anh khát khao tình yêu, thương em thật nhiều. Làm sao em tính đây? Xin em yên lòng anh thưa cha mẹ mang lễ qua cầu hôn cao trầu. Hạnh phúc trong tầm tay rồi, chúng ta nên duyên đẹp đôi. Ô em xem kìa đôi chim trên cành âu yếm nhau ngôn ngữ khác thường. Anh như con bướm bên hoa đa tình, em ước mơ chuyện chúng mình bước lên xe hoa thân xinh. Ngày quen biết lòng anh khát khao tình yêu, thương em thật nhiều. Làm sao em tính đây? Xin em yên lòng anh thưa cha mẹ mang lễ qua cầu hôn cao trầu. Tình mộng tình mơ bao lâu mong chờ, hạnh phúc trong tầm tay rồi, chúng ta nên duyên đẹp đôi. Ngày quen biết lòng anh khát khao tình yêu,
thương em thật nhiều. Làm sao em tính đây? Xin em yên lòng, anh như cha mẹ mang lễ qua cầu hôn cao trầu. Tình mộng tình mơ bao lâu mong chờ. Hạnh phúc trong tầm tay rồi, chúng ta nên duyên đẹp đôi. Hạnh phúc trong tầm tay rồi, chúng ta nên duyên đẹp đôi. Chú bác nội ngoại bao bề vấn vệ của hai gia đình hai họ. Hôm nay là ngày kỳ nghỉ của hai cháu và mọi thủ tục lễ vật nhà trai dẫn đến được nhà gái rất đầy đủ và tâm nhiên. Quái nghĩa tổ đường để chứng kiến cho ngày hạnh phúc, ngày sự nghỉ của hai cháu đã được xong và đã uống nước cùng được xong. Bây giờ đã đến giờ thì trăm năm chọn lấy là một tháng thì chọn lấy là một ngày chọn lấy một giờ. Và bây giờ xin được đón dâu lần một có hai cháu vì đã xem thầy. Thầy bảo tuổi của cháu phải hai lần đón dâu. Nên là xin phép ban hỏi nhà gái cho nhà trai xin được đón cháu dâu lần một có cơ dầu. Các cụ nhà gái chấp nhận cho. Chúng ta trân trọng xin mời Dương Nga và cơ dầu xin dâu. Thơ tình ơi, anh sẽ gom mây kết hình lâu đài, đợi chờ một đêm trăng nào tới, đợi chiều vàng hôn trên làn táo, đợi một lần không gian đổi mới, đón hai đứa chúng ta mà thôi.
trời cao thành vương miền xa. Khai lễ đăng quang vũ trụ trong đêm. Hoàng hậu về cáo sang quyền quý, đẹp nụ cười quân vương vừa ý. Và lâu đài mang tên tình ai, đón hai đứa chúng ta mà thôi. Em ơi lâu đài tình ai đó, chắc không có trên trần gian. Anh đưa em vào bằng tiếng hát, chắp đôi cánh nhung thiên thần. Em ơi lâu đài tình ai đó, sáng trong ánh tinh cầu xa. Cho nên cho dù ngàn năm qua, con vẫn vương đôi hồn hoa. Anh kết lầu hoa bằng thơ tình ai, cho mắt em xanh đến tận muôn đời. Chuyện tình mình chưa nghe lừa dối, lời hẹn đầu chưa đi vào tối. Thì lâu đài mang tên tình ai, đón hai đứa chúng ta mà thôi. Trời cao thành vương miền xa, khai lễ đăng quang vũ trụ trong đêm. Hoàng hậu về cao sang quyền quý, đẹp nụ cười quân vương vừa ý. Và lâu đài mang tên tình ai, đón hai đứa chúng ta mà thôi. Không có trên trần gian. Anh đưa em vào bằng tiếng hát, chắp đôi cánh nhung thiên thần. Em ơi lâu đài tình ái đó, sáng trong ánh tinh cầu xa. Cho nên cho dù ngàn năm qua, con vẫn vương đôi hồn hoa. Anh kết lầu hoa bằng thơ tình ai, cho mắt em xanh đến tận muôn đời. Chuyện tình mình chưa nghe lừa dối, lời hẹn đầu chưa đi vào tối. Thì lâu đài mang tên tình ai, đón hai đứa chúng ta mà thôi. Chuyện tình mình chưa nghe lừa dối, lời hẹn đầu chưa đi vào tối. Thì lâu đài mang tên tình ai, đón hai đứa chúng ta mà thôi. Chuyện tình mình chưa nghe lừa dối, lời hẹn đầu chưa đi vào tối. Thì lâu đài mang tên tình ai, đón hai đứa chúng ta mà thôi. Trong tim đã
đã có nhau trong đời, buồn vui chia nhau, tình yêu còn mãi, niềm tin bên nhau, dẫu tát biển đông cùng cạn, hòa chung câu ca, say đắm giai điệu hạnh phúc, chào cô dâu xinh, bên chú rể anh tài, cùng nhau chung vai, đắp xây ngày mai. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng.
tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Sắp sinh nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm, thắm duyên nồng mãi bên nhau, trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Con cái nó là
cô sao, đi bên anh thật vui sao. Những chiếc lá trên cao đang tung bay như đón chào. Cầm tay cô em và anh nói hãy đi bên anh đến trọn đời. Anh biết không em đã vui, thật vui. Em hôm nay là cô dâu, không ai vui bằng em đâu. Ngắm chiếc nhẫn trên tay sẽ theo em qua tháng ngày. Tình yêu của em là anh đó, sẽ không ai thay thế được người. Em đang mơ về một ngôi nhà đầy trẻ thơ. Mộng mơ của em chẳng to lắm, được ngồi bên anh vào mỗi tối và được thức dậy cùng anh mỗi khi bình minh lên. Rồi mình có những đứa con trai dễ thương giống bố, còn con gái thì đáng yêu giống em. Ngày hôm nay em thật hạnh phúc được làm cô dâu của anh đó. Mình cùng hứa ngày mai sau sẽ không rời xa nhau. Dù cuộc sống này thế nào, bên nhau dấu cho khốn khó, ta sẽ không cách xa bao giờ. Em hôm nay là cô dâu, đi bên anh thật vui sao. Những chiếc lá trên cao đang tung bay như đón chào. Cầm tay của em và anh nói hãy đi bên anh đến trọn đời. Anh biết không em đã vui, thật vui. Em hôm nay là cô dâu, không ai vui bằng em đâu. Ngắm chiếc nhẫn trên tay sẽ theo em qua tháng ngày. Tình yêu của em là anh đó, sẽ không ai thay thế được người. Em đang mơ về một ngôi nhà đầy trẻ thơ. Mộng mơ của em chẳng to lắm, được ngồi bên anh vào mỗi tối và được thức dậy cùng anh mỗi khi bình minh lên. Rồi mình có những đứa con trai dễ thương giống bố, còn con gái thì đáng yêu giống em. Ngày hôm nay em thật hạnh phúc được làm cô dâu của anh đó. Mình cùng hứa ngày mai sau sẽ không rời xa nhau. Dù cuộc sống này thế nào, bên nhau dẫu cho khốn khó, ta sẽ không cách xa bao giờ. Mộng mơ của em chẳng to lắm, được ngồi bên anh vào mỗi tối và được thức dậy cùng anh mỗi khi bình minh lên. Rồi mình có những đứa con trai dễ thương giống bố, còn con gái thì đáng yêu giống em. Ngày hôm nay em thật hạnh phúc, làm cuộc sống của em đó. Cùng hôm nay mai sau sẽ không rời xa nhau. Dù cuộc sống này thế nào, biết nhau dẫu cho khốn khó, ta sẽ không cách xa bao giờ. Dù cuộc sống này thế nào, bên nhau dẫu cho khốn khó, ta sẽ không cách xa bao giờ. Đợi chờ có nàng dâu đẹp về nhà chồng. Đám cưới dồn lên giữa mùa đông sang, bao nhiêu tình nhân kết duyên đa vàng. Yêu anh đành nén thương đau, hôm nay quà cưới duyên trao để mừng dâng cô bác cầu trầu. Kìa là chú rể thật xanh, duyên dáng đẹp trai. Kìa là cô dâu mộng xinh như tiên dáng trần. Cha nhà gái vui vầy, nhiều cô áo mới đôi môi hồng. Đi vui mừng người mà lòng thầm mơ tình duyên đôi lứa. Chúc mừng cho đôi bạn trăm năm, vui tươi hạnh phúc gái trai cả.
buồn rơi thân phận mình thay. Có nàng giàu đẹp ngoài sân rền vang tiếng pháo người đi điều khoe sắc áo đến chung niềm vui đám cưới người ta sao thật là vui kìa xem chàng trai đi đón nàng dâu vòng hoa từ tay chú rể tròn lên người cô dâu mới làm lễ tơ hồng bao giờ đến ta kết hôn sao anh chưa lo dạm hỏi em đồng ý chưa đồng ý rồi hơi em về dò ý mẹ cha rồi anh đem chầu cau mai mối đứng trước ngày vui thấy lòng nôn nao mình ba ngày nữa hỏi cưới làm chung mình không cần lo cưới lớn chỉ trao lời nhau tuyên bố cùng kết duyên đời rất là vui, vui của cả hai gia đình và hai gia đình.
câu thơ thật đẹp nói về ngày lễ đón dâu là: bấy lâu ngày đợi đêm mơ, hôm nay thỏa lỗi đợi chờ ước mong. Vừa qua nhận cánh thiết hồng, đôi bên hai họ đã cùng hân hoan. Trong không khí hân hoan và chào đón này, con xin phép được thay mặt cho con họ nhà trai kính chúc các cụ con rất bà, các vị đại biểu và toàn thể cha con họ mạnh khỏe, một sức khỏe hạnh phúc. Xin mời thưa các cụ con rất bà, kính thưa các vị đại biểu và toàn thể cha con họ mạnh khỏe. Tôi xin phép được giới thiệu thành phần của các đoàn con họ nhà trai của mình ngày hôm nay. Xin trân trọng giới thiệu bà nội của cô Quyền Bắc Nhiệm.
Em ơi lại gần anh nữa đi, em hãy nhìn thẳng mắt anh này, anh sẽ rất hạnh phúc nếu sớm mai tình giấc. Người đầu tiên anh trông thấy chính là em. Làm vợ anh nhé, anh có một bờ vai đủ rộng, một vòng tay ấm, một trái tim luôn thấu hiểu em. Làm vợ anh nhé, anh sẽ luôn là người che chở, mang đến cho em sự bình yên. Giờ hãy hứa trọn đời yêu anh nhé. Em ơi lại gần anh nữa đi, em hãy nhìn thẳng mắt anh này, anh sẽ rất hạnh phúc nếu sớm mai tình ra. Người đầu tiên anh trông thấy chính là em. Làm vợ anh nhé, anh có một bờ vai đủ rộng, một vòng tay ấm, một trái tim luôn thấu hiểu em. Làm vợ anh nhé, anh sẽ luôn là người che chở, mang đến cho em sự bình yên. Dù mai mưa nắng, anh sẽ luôn là người dẫn lối, buồn vui rất khó đã có anh ở đây sẽ chia. Chẳng cần em phải lo lắng hay quan tâm điều gì, bao giờ hay hứa trọn đời yêu anh. Ra mà xem mới thấy được cả niềm vui.
hoa trắng xanh vàng tím đẹp làm sao bướm bay chập chờn, đàn chim non véo von ngọn tre thanh màu son áo màu vàng. Ơi bà con đến xem mùa cưới, chân hài công tay dù hồng, lâu thật lâu mới thấy được một ngày vui. Sáng hôm nay quê tôi ra xem, cô dâu con y chang mỹ miều, cô dâu non non dung nhan mặn mà. Chà, nhà ai có ông rể quý, chà, nhà ai có cô dâu hiền. Ôi ngô thay có con lợn quay, rồi đầy mâm, câu đầy buồn. Đây nguồn vui hiếm hoi ngày cưới, trông thật hay, trông buồn cười. Ra mà xem mới thấy được cả niềm vui. Anh ơi, người tình tôi ơi, anh ơi, xem người ta họ cưới nhau rồi. Em ơi, người tình tôi ơi, em ơi, chuyện chúng mình đã tính sao chưa? Yeah.
mãi bên dàn trầu, mãi sau đôi lửa chung nhịp cầu. Cầu đưa em qua bên sông, nhịp cầu đưa em qua phố đông, gặp người yêu bao năm ước mong, để uyên ương đẹp đôi vợ chồng. Theo anh về phố chợ thanh thang, trên con đường nắng đổ chan chả, gió miên man theo từng bước chân nàng. Đám cưới về trên thành đô. Hôm nay trông chú rể thân là hiền, trao bông tai, nhẫn cưới dây chuyền vàng, cô dâu xinh xắn bên họ hàng. Đám cưới về trên đường quê. Cô dâu đôi má hồng về nhà chồng, tung bay sáng pháo rơi đầy đường. Quê tôi trai gái vui trong lòng, cất tiếng hát chúc mừng đôi tình nhân bên nhau cho đến ngày đầu bạc đầu. Vui kia thăm mãi bên dàn trầu, mai sau đôi lửa chung nhịp cầu. Cầu đưa em qua bên sông, nhịp cầu đưa em qua phố đông, gặp người yêu bao năm ước mong, để uyên ương đẹp đôi vợ chồng. Theo anh về phố chợ thanh thang, trên con đường nắng đổ chan chả, gió miên man theo từng bước chân nàng. Đám cưới về trên thành đô. Hôm nay trông chú rể thân là hiền, trao bông tai, nhẫn cưới dây chuyền vàng, cô dâu xinh xắn bên họ hàng. Hạnh phúc
cho tình đôi lứa mãi mãi bên nhau. Nhìn xem em ơi, ngoài kia đám cưới thật vui, bao trái tim rộn ràng rào rực tình yêu đôi lứa. Nhìn hát ca vang lừng chào mừng ngày vui duyên mới. Ông tơ sẽ chỉ hồng đôi lứa thắm chặt tình duyên. Thắm thiết xóm làng gần xa hân hoan đón mừng tình duyên lứa đôi. Tình yêu nồng thắm duyên mới đượm hồng, mối tình nồng thắm tơ hồng sẽ kết bên nhau trọn đời. Hai cháu luôn rất là hạnh phúc. Thế để tiếp tục chương trình,
xin phép các cụ ông các bà là cho phép thay cháu vào làm lễ tổ đường. Hello. Thật đẹp quá gia đình phúc hậu, lòng nhiệt tình các họ hôm nay bốn phương họp mặt hôn trường nhà trai xin có mấy lời cảm ơn. Vâng, xin trân trọng giới thiệu ông người đại diện cho các họ nhà trai cho lên phát biểu. Nhận phụ đồ, xin trân trọng kính mời. Kính thưa các cụ ông các bà, cô chú chú bác có thể bàn bao về vấn đề là gia đình hai họ. Người đầu tiên sẽ cho về đến nhà chẳng biết nói gì, xin thay mặt cho gia đình xin gửi tới tất cả hội hôn lời chào và chúc sức khỏe cho gia đình luôn được an khang thịnh vượng và chúng ta hạnh phúc như thế này. Vâng, cũng thưa các cụ các bà, vừa rồi vì đại diện của quan họ nhà gái nên phát biểu đã trao được đưa được cháu Phượng về đến gia đình. Hai họ đang chuẩn bị làm cái cháu với nhận cho cháu lên làm lễ gia tiên. Chúng ta có thay mặt cho con trai ông đỡ đời một quý ông bạn ông trẻ của cháu có lời thay mặt con mẹ gái cảm ơn các bạn đã theo dõi.
chào mừng toàn thể quý vị đại biểu, quý vị khách quý thân mến đã và đang có mặt tại nhà văn hóa Đa Sĩ ngày hôm nay, nơi quý vị đến để chúng ta cùng chung vui và cùng chúc mừng trăm năm hạnh phúc dành cho đôi con dâu và chú rể Hoàng Trường và Phương Phương trong giây phút trọng đại ngày 27 tháng 11 năm 2017 ngày hôm nay. Và lần đầu tiên, cho phép Thủy Sơn người dẫn chương trình xin được thay lời cho 20 gia đình tham gia cô dâu và chú rể cùng với công ty tổ chức sự kiện Hậu Tuấn xin được gửi tới toàn thể quý vị lời kính chúc sức khỏe và lời chào mừng trân trọng và nồng nhiệt nhất. Kính thưa toàn thể quý vị thân mến, tình yêu là một điều diệu kỳ mà tạo hóa đã ban tặng cho mỗi con người chúng ta. Nhờ có tình yêu mà con người mới xích lại gần nhau. Và cũng chính tình yêu đã giúp cho cuộc sống của chúng ta trở nên ý nghĩa và tốt đẹp hơn. Khi hai trái tim đã hòa chung làm cùng một nhịp đập, hai tâm hồn hòa quyện đồng điệu với nhau và hai nửa yêu thương không thể tách rời, thì hôn nhân quả thực là đích đến mà trong số chúng ta ai cũng mong muốn. Và ngày hôm nay thì niềm vui ấy đã đến với đôi con dâu và chú rể Hoàng Trường và Phương Phương. Và có lẽ ngay bây giờ, cho phép chúng tôi, những người làm chương trình xin được mời lên sân khấu tứ thân phụ mẫu, những người làm cha làm mẹ của đôi con dâu và chú rể ngày hôm nay. Và quý vị, chúng ta hãy cùng hướng ánh mắt của mình sang phía cổng chính của khán phòng tiệc cưới và cùng dành một tràng vỗ tay thật lớn và thật nồng nhiệt để chào mừng, xin mời. Và bên cạnh đó, cho phép tôi xin trân trọng kính mời đôi tân lang và tân nương ngày hôm nay cũng sẽ dắt tay nhau tiến đến đài tình yêu, trân trọng kính mời. Đại biểu, quý vị khách quý thân mến, trên đường lúc này là sự hiện diện thật đầy đủ của các gương mặt quan trọng nhất và hạnh phúc nhất chúng ta ngày hôm nay. Cô dâu chú rể cùng với các bậc làm cha làm mẹ và phía gia đình Hoàng Đại Trai cho phép tôi sự trân trọng và giới thiệu có sự hiện diện của ông bà Hoàng Văn Chiến và Nguyễn Thị Thủy. Xin phép được cúi chào tới tất cả quý vị. Và phía gia đình Hoàng Đại Gái cho phép tôi sự trân trọng giới thiệu có sự hiện diện của ông bà Phùng Đình Thanh và Nguyễn Thị Hằng. Xin phép được cúi chào tới tất cả hội hôn. Và bên cạnh đó có sự hiện diện của hai người chính của chúng ta ngày hôm nay, đó chính là đôi con dâu và chú rể Hoàng Trường và Phù Phượng cùng với hai bên gia đình cũng xin phép được cúi chào và dự kiến tới tất cả quý vị. Kính thưa toàn thể quý vị khách quý thân mến, việc làm đầu tiên của hai bên gia đình thông gia ngày hôm nay, chủ nhân của những bữa tiệc trước khi đến với các bước, các kiến thức vô cùng quan trọng trong buổi lễ thành hôn ngày hôm nay, đó chính là gửi tới quý vị những lời cảm ơn chân thành nhất. Và để truyền tải những lời cảm ơn đó ngay sau đây, cho phép tôi xin trân trọng kính mời đến sân khấu một vị đại diện cho hai bên gia đình, đó chính là ông Mùi. Và quý vị, chúng ta hãy cùng dành một tràng vỗ tay thật lớn và thật nồng nhiệt để chào mừng, xin mời. Kính thưa các cụ, các bác, bà, cô dì, chú bác, nội ngoại, ba bề, bốn bên của hai gia đình, hai họ là cha nhà cái. Kính thưa các quý vị khách mời của hai gia đình, hôm nay là ngày lành tháng tốt, ngày mà hai gia đình làm lễ thành hôn cho hai cháu Trường và Phượng. Đã trải qua một thời gian các cháu tìm hiểu và đã được đôi bên gia đình, ông bà, cha mẹ cho phép. Các cháu đã tình yêu, các cháu đã chín mùi và đã đến ngày kết trái đơm hoa. Và ước nguyện của các cháu được thành vợ thành chồng và đã được đôi bên gia đình, ông bà, cha mẹ cho phép chấp thuận và đôi bên đã bàn bạc thống nhất giải quyết mọi thủ tục lễ nghi và quyết làm ngày hôm nay chọn được ngày mùng 10 tháng 10 là ngày lành tháng tốt để làm lễ thành hôn cho hai cháu. Và giờ hoàng gia làm lễ thành hôn cho hai cháu đã tới, tôi xin thay mặt đại diện quan họ nhà trai xin gửi tới tất cả các quý vị có mặt tại hôn trường một lời chúc sức khỏe, lời chào trân trọng nhất, chúc gia đình hạnh phúc, an khang thịnh vượng. Xin chúc quý vị dự một bữa tiệc cưới cho gia đình và Chiến Thủy cùng mời để tiếp khách khứa và quan họ nhà gái. Chúc các quý vị thật ngon miệng, chân thành cảm ơn. Và kính thưa toàn thể quý vị thân mến, vừa rồi thì quý vị đã được lắng nghe những lời phát biểu cảm ơn đến một vị đại diện cho hai bên gia đình thông gia ngày hôm nay. Kính thưa toàn thể quý vị thân mến, trước giờ đây là giây phút hồi hộp và trang trọng nhất trước sự chứng kiến của toàn thể quý vị quan khách. Được sự cho phép của hai bên gia đình, xin mời cô dâu và chú rể cùng tiến đến phía trước một bước để cùng trao nhẫn cưới cho nhau thay cho lời nguyện ước phu thê trăm năm hạnh phúc. Trân trọng kính mời anh chị. Kính thưa toàn thể quý vị thân mến, chiếc nhẫn cưới là vòng tròn bảo vệ cho hạnh phúc lứa đôi, cho tình yêu bền đẹp
và từ đó sinh ra tình yêu mới, từ chính sự vĩnh hằng tình yêu thương trong gia đình. Chiếc nhẫn là kỷ vật thiêng liêng sẽ gắn kết cuộc đời của đôi bạn trẻ mãi mãi bên nhau. Giờ đây thì Hoàng Trường và Phương Phương đã chính thức nên vợ thành chồng, và chúng ta hãy cùng chúc được hạnh phúc của cô dâu và chú rể, trong họ sẽ mãi mãi đi chung trên một con đường được xây bằng tình yêu và hạnh phúc. Kính thưa toàn thể quý vị thân mến, người ta vẫn thường hay nói rằng ấm áp không đến từ chiếc khăn quàng cổ hay chiếc mũ đội đầu, mà ấm áp đến từ nụ hôn trong một tay yêu thương của người đứng kế bên cạnh, hay đơn giản là chính là ấm áp của tình yêu. Và có lẽ là ngay bây giờ quý vị hãy cùng đồng cảm với Duy Sơn là dành cho cô dâu và chú rể của chúng ta ngày hôm nay một khoảng khắc yêu thương để họ cho nhau một nụ hôn nồng cháy trong ngày hôm nay, được không ạ? Quý vị có sẵn sàng không ạ? Và cho Duy Sơn xin phép nhìn nha. Có được giây phút trọn vẹn hạnh phúc như ngày hôm nay thì hôm nay hết cô dâu và chú rể đều thấu hiểu được công lao trời biển của người tấm sinh thành dương dung, đó chính là những bậc làm cha làm mẹ ngày hôm nay. Và ngay giờ cho phép Duy Sơn xin được trân trọng giới thiệu phần quà đến từ người cha và người mẹ của chú rể ngày hôm nay, trân trọng kính mời ông bà. Quý vị thân mến, sinh ra con trong bao nhiêu vắng nhọc, cha mẹ dù con yêu tha thiết, mong con nơi màn hiền rất no say, vì đàn con thương ngây bao yêu dấu, cha mẹ đã hy sinh bao nhiêu tuổi đời, cha mẹ đã biết con và cho con lần lớn lên. Và xin được thay mặt cho hai người con của các ông các bà cảm ơn tình cảm ngày hôm nay đến từ các bậc làm cha làm mẹ. Và tiếp theo cho phép tôi xin trân trọng kính mời toàn thể các ông các bà cô dì chú bác nhân đang có những phần quà muốn trao cho cô dâu và chú rể ngày hôm nay, thì xin mời toàn thể quý vị chúng ta hãy cùng nhanh chân bước lên sân khấu ạ. Trân trọng kính mời toàn thể quý vị. Tiếp theo xin trân trọng kính mời sự diện của ngày ông ạ. Và ngay bây giờ sẽ là một sự hiện diện của một vị đại biểu rất là quan trọng ngày hôm nay, đó chính là trưởng tổng Hồng Hòa sẽ bước lên sân khấu để cho cô dâu và chú rể ngày hôm nay những phần quà ý nghĩa trân trọng kính mời ông ạ. Kính thưa tất cả các cụ ông bà, các bạn anh chị em, các thế hệ họ, nhà trai và nhà gái, ở trên cho tôi xin thay mặt đồng hồ và gửi tới các cụ ông bà, các bạn anh chị, các thế hệ họ, nhà trai nhà gái lời chúc sức khỏe dồi dào, gia đình hạnh phúc ạ. Xin một lần nữa là cả hội hôn ta có một tay một chàng con ta đầm to để chúc mừng hạnh phúc của hai cháu ạ. Theo phong tục tập quán của phòng tộc chúng tôi thì khi các cháu trưởng thành xây dựng hạnh phúc gia đình thì có một chút tặng quà nhỏ để tặng các cháu, góp cho thành bão các cháu có một cái vốn để có cuộc sống cũng no hạnh phúc, thì để tôi xin thay mặt cho chồng cầu vàng nên tặng cho cháu. Thế hôm nay nhân ngày vui của các cháu, tôi xin có một bài thơ. Linh ơi, Linh ơi, hôm nay trường hợp kết duyên, bao ngày hợp vợ kết duyên gặp nhau, nguyên hương hai cháu đẹp sao ngày vui, xin có mấy câu chúc mừng. Chúc trường phượng sớm con bồng, gia đình hạnh phúc, vợ chồng thủy chung, đẹp hai bên cha mẹ đẹp lòng, dâu hiền rể thảo bỏ công tháng ngày, nội ngoại phấn khởi hôm nay. Chúc mừng trường phượng tràn đầy niềm vui. Xin cảm ơn gặp nhau, nguyên hương hai cháu đẹp sao ngày vui, xin có mấy câu chúc mừng. Chúc trường phượng sớm con bồng, gia đình hạnh phúc, vợ chồng thủy chung, đẹp hai bên cha mẹ đẹp lòng, dâu hiền rể thảo bỏ công tháng ngày, nội ngoại phấn khởi hôm nay. Chúc mừng trường phượng tràn đầy niềm vui. Xin chào, xin cảm ơn. Xin cảm ơn tình cảm phần quà đến từ người bà nội ngày hôm nay rất là nhiều ạ. Xin cảm ơn bà nội rất là nhiều. Và tiếp theo cho kính mời bà ngoại ạ.
Thật sự cảm ơn những phần quà cũng như những lời chúc phúc tốt đẹp nhất từ quý vị hai bên gia đình cùng ra ngày hôm nay. Cảm ơn bạn rất là nhiều. Tiếp theo trân trọng kính mời ông trẻ cùng với các cô. Trong gia đình ngày hôm nay có người bạn và xin cảm ơn cô rất là nhiều ạ. Xin được cảm ơn những lời dặn dò đến từ các cụ và các bà ngày hôm nay. Cảm ơn cô rất là nhiều. Kính thưa toàn thể quý vị thân mến, chúc mừng cưới tự như lời ước hẹn ngọt ngào của đôi tình nhân dành cho nhau luôn gắn kết keo sơn và luôn phù đầy mật ngọt và tinh khiết trắng trong. Riêng của ban tổ chức bên trên bên phải đến cùng tay trọng nhất của con dâu và con rể. Quý vị hãy cùng dành cho đôi đưa ngày hôm nay một tràng pháo tay để lên tiếng pháo chúc mừng hạnh phúc trăm năm. Kính thưa quý vị thân mến, những dòng suối rộng ngọt ngào, những làn khói đang lan tỏa khắp khán phòng không gian và thời gian. Và trong đó chứa đựng một tình yêu chung thủy của đôi con dâu và con rể họ dành cho nhau. Thưa quý vị, em như một chén rượu đầy, anh chưa nhấp miệng mà lòng đã say. Nếu là chén rượu cay, anh xin cạn để say suốt đời. Và chúc đôi con dâu và con rể trăm năm hạnh phúc mãi mãi bên nhau. Và cuộc sống xin được quý từ đầu đời để chúc ông bà hai bên và dỗ nội cho ngoại được vòng đường bế. Và có thể giây phút này trở đi xin được chúc cho hai bên gia đình của dâu hiền dễ thảo và cùng dành cho con cái yêu thương của mình những sự giúp đỡ chân thành nhất. Và tiếp theo xin mời chú rể cùng dâng rượu lên cho mẹ lên vợ. Chúc mừng hạnh phúc trăm năm cho đôi nương ngày hôm nay. Xin cảm ơn rất là nhiều. Và ngay bây giờ thì xin mời hai bên gia đình chúng ta cùng tiến lên phía trước hai bước ạ. Và xin mời tất cả quý vị chúng ta ngày hôm nay đang có mặt tại khán phòng trang trọng của buổi lễ thành hôn ngày hôm nay. Xin mời toàn thể quý vị hai bên gia đình chúng ta cùng dốc đầy những ly bia ly rượu của mình để cùng nâng cao ly của mình lên để cùng dỗ thật to với đại gia đình ngày hôm nay được không ạ? Xin mời toàn thể quý vị chúng ta cùng dốc đầy những ly bia ly rượu ly nước ngọt của mình ạ. Đâu nhá, một hai ba. Chúng ta cùng xuôi dưới yêu nhau mấy núi cũng trèo, mấy sông cũng lội, mấy đèo cũng đường nào càng khó càng xa, tình càng thắm thiết mặn mà ai ơi. La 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 la. Yêu nhau nhớ mãi tiếng cười, nhớ khi hồi ngô, nhớ lời kết giao. Con đường con núi con sông, tình còn mãi mãi mặn nồng cho chia nhau cay đắng buồn vui nắng mưa không ngại vẫn một lòng thủy chung.
cho dẫu bế đôi tay mãi luôn suốt đời chẳng câu chia lìa. Bên nhau nên nghĩa đã vàng, giữ câu ân tình có bầu có ta. Đường dài nở những nụ hoa, rộn ràng câu hát đậm đà yêu thương. Mấy sông cùng lội, mấy đèo cũng qua. Đường nào càng khó càng xa, tình càng thâm thiết mặn mà ai ơi. La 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 la. Yêu nhau nhớ mãi tiếng cười, nhớ khi hồi hộ nhớ lời kết giao. Con đường con núi con sông, tình còn mãi mãi mặn nồng cho chia nhau cay đắng buồn vui, nắng mưa không ngại vẫn một lòng quý chung. Dù cho dấu vết đôi tay mãi luôn suốt đời chẳng câu chia lìa. La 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 la. Bên nhau đến nghĩa đã vàng, giữ câu ân tình có bầu có ta. Đường dài nở những nụ hoa, rộn ràng câu hát đậm đà yêu thương. Chứng minh tình yêu anh thiết tha trao người. Bao đêm em chờ mong phút giây ta gần nhau, cho tình yêu chắp cánh ta bay cao như ngàn sao. Bao năm anh lẻ loi giờ có em bên đời tôi, duyên trời đã xe mỗi anh với em chung thành đôi. Ta cùng đi chung lối không dễ chia như ngày nào, ta cùng xây hạnh phúc cho mỗi tơ duyên đẹp đôi. Giờ anh là người hạnh phúc nhất khi có em bên cạnh, và em là người hạnh phúc nhất khi có anh bên đời em. Trong vòng tay ấm áp anh hứa yêu em trọn đời, trong vòng tay ấm áp ta mãi bên nhau người ơi. Chứng minh tình yêu anh thiết tha trao người. Bao đêm em chờ mong phút giây ta gần nhau, cho tình yêu chắp cánh ta bay cao như ngàn sao. Bao năm anh lẻ loi giờ có em bên đời tôi, duyên trời đã xe mỗi anh với em chung thành đôi. Ta
cùng đi chung lối không dễ chia như ngày nào. Ta cùng xây hạnh phúc cho mỗi tơ duyên đẹp đôi. Giờ anh là người hạnh phúc nhất khi có em bên cạnh. Và em là người hạnh phúc nhất khi có anh bên đời em. Trong vòng tay ấm áp anh hứa yêu em trọn đời. Trong vòng tay ấm áp ta mãi bên nhau người ơi. Giờ anh là người hạnh phúc nhất khi có em bên cạnh. Và em là người hạnh phúc nhất khi có anh bên đời em. Ta cùng đi chung lối không dễ chia như ngày nào. Ta mãi bên nhau người ơi. Trong vòng tay ấm áp ta mãi bên nhau trọn đời. Tân hôn sau tiệc cưới ta dìu nhau khiêu vũ trong tình yêu muôn đời ta bắt đầu vòm trời đây chẳng xa nhưng chờ thấy trong màn đêm sao xa sao bóng rơi rớt ngay trong đôi mắt em. Ta ôm em trong tay trôi kỹ em vào ta. Ta nghe trong thinh không có tiếng thương thần ca. Ta nghe trong tim ta như mơ hồ sát nhau vào sâu đáy tình diễn tan dần một đêm thâu ta còn vẫn đang diều hiu cho tới khi nắng lên nắng bên ngoài đã lên. Của đôi ta sẽ còn chưa chan hạnh.